Hành trình qua hoang mạc châu Phi. Khám phá vẻ đẹp khắc nghiệt nhưng đầy cuốn hút của hoang mạc châu Phi, từ những đặc điểm thiên nhiên đến hệ sinh thái động thực vật và con người. Hãy tưởng tượng một vùng đất rộng lớn đến mức chân trời dường như chẳng bao giờ kết thúc. Một thế giới nơi ánh nắng mặt trời chiếu sáng rực rỡ suốt cả ngày, nhưng màn đêm lại lạnh giá đến run người. Đây là hoang mạc châu Phi, nơi khắc nghiệt nhất trên trái đất, nhưng đồng thời cũng là một trong những vùng đất kỳ diệu nhất. Trong hành trình này, chúng ta sẽ khám phá những điều bí ẩn sau những cồn cát vàng óng, những loài động vật phi thường sống sót qua nghịch cảnh, và cả con người, những kẻ chinh phục sa mạc bằng ý chí và sự khéo léo của mình. Đây không chỉ là một hành trình qua không gian, mà còn là hành trình qua sức mạnh của sự sống. Châu Phi, vùng đất của những sa mạc rộng lớn và kỳ bí, là nơi hội tụ nhiều hệ sinh thái độc đáo nhất trên trái đất. Trong đó, những hoang mạc khắc nghiệt nhưng đầy sức sống như Sahara, Kalahari và Namib nổi bật không chỉ vì vẻ đẹp mà còn vì sự đa dạng sinh học và ý nghĩa to lớn đối với hệ sinh thái toàn cầu. Sahara nằm ở phía bắc của châu Phi, là hoang mạc nóng lớn nhất thế giới với diện tích lên tới hơn 9 triệu km vuông, tương đương diện tích của Hoa Kỳ. Hoang mạc này trải dài qua 11 quốc gia, bao gồm Algeria, Chad, Libya, Mali, Mauritania, Maroc, Niger, Sudan, Tunisia và Tây Sahara. Đặc trưng của Sahara là các cồn cát khổng lồ có thể cao đến 180 mét, các bề mặt đá trơ trọi và những đồng muối trắng xóa. Tất cả tạo nên một quang cảnh hùng vĩ, vừa quyến rũ, vừa thách thức con người. Khí hậu ở đây cực kỳ khắc nghiệt, với nhiệt độ ban ngày có thể lên tới 50 độ C, nhưng lại giảm mạnh vào ban đêm, đôi khi chỉ còn dưới 0 độ C. Dù điều kiện sống khắc nghiệt, Sahara vẫn là nơi cư trú của nhiều loại động thực vật độc đáo. Nổi bật là cây cọ chà là, nguồn cung cấp thực phẩm và nước quan trọng, cùng các loài động vật như lạc đà, linh dương sừng xoắn và bọ cánh cứng sa mạc. Nằm ở miền nam châu Phi, hoang mạc Kalahari trải rộng qua 3 quốc gia là Botswana, Namibia và Nam Phi, với diện tích khoảng 900.000 km vuông. Không giống như Sahara, Kalahari không hoàn toàn là sa mạc cát, mà có nhiều vùng đồng cỏ và thung lũng khô hạn, tạo điều kiện cho sự tồn tại của nhiều loài sinh vật. Đặc điểm nổi bật của Kalahari là thung lũng sông Okavango, một kỳ quan thiên nhiên, nơi dòng sông chảy vào lòng sa mạc, tạo nên một ốc đảo xanh tươi. Đây là nơi tập trung của các loài động vật hoang dã lớn như sư tử, voi, ngựa vằn và các loài linh dương. Khí hậu ở Kalahari có phần ôn hòa hơn Sahara, với nhiệt độ trung bình vào khoảng 20 độ C đến 40 độ C. Tuy nhiên, lượng mưa vẫn rất ít, chỉ khoảng 200 đến 500 mm mỗi năm. Một điểm thú vị là Kalahari không chỉ có ý nghĩa về sinh thái mà còn về lịch sử, vì đây là nơi cư trú lâu đời của người San, hay còn gọi là Bushman, một trong những dân tộc cổ xưa nhất thế giới. Họ sống hài hòa với thiên nhiên, dựa vào săn bắn và hái lượm để tồn tại. Namib là một trong những hoang mạc cổ nhất thế giới, với tuổi đời ước tính hơn 55 triệu năm. Nằm dọc bờ biển phía tây nam châu Phi, Namib trải dài qua 3 quốc gia là Angola, Namibia và Nam Phi, với diện tích khoảng 81.000 km vuông. Namib nổi tiếng với các cồn cát đỏ rực rỡ, đặc biệt là tại khu vực Sosep Play, nơi có những cồn cát cao nhất thế giới, có thể lên tới 325 mét. Không chỉ đẹp mắt, những cồn cát này còn là minh chứng sống động cho sự vận động không ngừng của tự nhiên, khi chúng thay đổi hình dạng theo thời gian dưới tác động của gió. Khí hậu ở Namib cực kỳ khô hạn, với lượng mưa trung bình chỉ khoảng 2 mm một năm ở một số khu vực.
Tuy nhiên, sương mù từ Đại Tây Dương là nguồn nước chính, giúp duy trì sự sống cho các loài động vật và thực vật trong vùng. Các loài như cây Welwitschia được mệnh danh là hóa thạch sống, có thể sống tới hàng ngàn năm bằng cách hấp thụ hơi nước từ không khí. Ngoài ra, Namib còn là nơi sinh sống của nhiều loài động vật độc đáo, như loài thằn lằn Namib, bọ cánh cứng Tenebrionis và đàn ngựa hoang sống tự do. Mặc dù có vẻ như là những vùng đất cằn cỗi, các hoang mạc của châu Phi lại đóng vai trò rất quan trọng trong hệ sinh thái toàn cầu. Chúng là nơi dự trữ nước ngầm quý giá, là nguồn cung cấp khoáng sản như muối, uranium và vàng, và là vùng đệm giúp điều hòa khí hậu trên hành tinh. Đồng thời, hoang mạc còn là môi trường sống quan trọng của nhiều loài sinh vật quý hiếm, không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác. Những loài thực vật và động vật ở đây đã phát triển những chiến lược sinh tồn đặc biệt, giúp chúng thích nghi với điều kiện sống khắc nghiệt. Ngoài ra, các hoang mạc còn mang ý nghĩa văn hóa lịch sử sâu sắc. Từ những di chỉ khảo cổ học ở Sahara đến truyền thống du mục của người Torrid, hoang mạc là nơi lưu giữ những câu chuyện và bài học quý giá về sự kiên cường và sáng tạo của con người. Loài thực vật, các chiến binh xanh giữa sa mạc. Khi nghĩ đến hoang mạc, bạn có thể tưởng tượng ra những bãi cát trống trải không sự sống. Nhưng thực tế, hoang mạc lại là nơi trú ẩn của những loài thực vật đặc biệt, những chiến binh xanh với khả năng thích nghi tuyệt vời. Một trong những hình ảnh ấn tượng nhất là cây bao báp, hay còn gọi là cây nghìn năm. Với thân hình khổng lồ, bao báp không chỉ là biểu tượng của sự trường tồn, mà còn là kho nước sống còn trong lòng sa mạc. Khi mùa mưa đến, thân cây hấp thụ và giữ nước, cung cấp nguồn sống quý giá cho động vật và con người trong mùa khô khắc nghiệt. Một cây bao báp có thể lưu trữ tới hàng ngàn lít nước. Đó là một kỳ tích sinh học đáng kinh ngạc. Những cây xương rồng khổng lồ hay cỏ lạc đà cũng là minh chứng cho khả năng chống chịu thiên nhiên. Thay vì lá thông thường, chúng phát triển gai nhọn để giảm sự thoát nước và bảo vệ mình khỏi các loài động vật ăn cỏ. Rễ của chúng đâm sâu hàng chục mét xuống lòng đất, tìm kiếm những mạch nước ngầm quý giá. Nhưng không chỉ có các cây lớn mới tỏa sáng trong sa mạc. Những loài cây nhỏ như cỏ lạc đà hay cây bụi gai lại giữ vai trò quan trọng trong hệ sinh thái, giúp giữ đất, chống xói mòn và tạo ra bóng râm cho những sinh vật nhỏ hơn trú ẩn. Dù nhỏ bé, nhưng mỗi loài thực vật ở đây đều là mắt xích không thể thiếu trong chuỗi sinh tồn của hoang mạc. Loài động vật, những bậc thầy sinh tồn. Hoang mạc châu Phi không chỉ khắc nghiệt mà còn ẩn chứa nhiều bất ngờ thú vị. Những loài động vật sống ở đây không chỉ tồn tại, chúng phát triển mạnh mẽ nhờ khả năng thích nghi đáng kinh ngạc. Hãy theo dõi đàn linh dương Ades, một loài động vật quý hiếm với màu lông trắng đặc trưng giúp phản xạ ánh sáng mặt trời. Linh dương Ades có thể sống nhiều ngày liền mà không cần uống nước, chỉ dựa vào độ ẩm từ thực vật. Nhưng linh dương không phải là kẻ thống trị duy nhất. Bóng dáng uyển chuyển của báo cheetah xuất hiện phía chân trời, một kẻ săn mồi nhanh nhất thế giới. Với tốc độ lên tới 100 km/h, báo cheetah là hiện thân của sự nhanh nhẹn và sức mạnh trong hoang mạc. Tuy nhiên, không phải loài động vật nào cũng lớn và nguy hiểm. Nhìn kìa, cáo Fennec nhỏ bé với đôi tai lớn hơn cơ thể. Đôi tai ấy không chỉ giúp cáo nghe rõ âm thanh từ xa, mà còn đóng vai trò là bộ phận tản nhiệt tự nhiên, giữ cơ thể nó mát mẻ giữa cái nóng khắc nghiệt. Ngoài những loài quen thuộc, hãy để mắt đến những sinh vật ít được chú ý hơn. Loài thằn lằn Namib, thường được gọi là vũ công trên cát, đã phát triển cách đi đặc biệt để tránh đôi chân bị bỏng dưới nền cát nóng. Chúng nhảy liên tục để duy trì thân nhiệt và săn côn trùng. Và trên bầu trời, chim ó đại bàng lượn vòng như những vị vua không trung, săn mồi từ trên cao với tầm nhìn sắc bén. Những loài chim nhỏ hơn như chim ruồi cũng không kém phần đáng chú ý. Sử dụng chiếc mỏ dài để hút mật hoa từ các loài thực vật cứng cỏi mọc trên cát. Từng loài động vật ở đây
dù là lớn hay nhỏ, đều là minh chứng sống động cho sự kỳ diệu của tự nhiên. Chúng không chỉ sinh tồn, mà còn tỏa sáng trong những hoàn cảnh khó khăn nhất. Côn trùng và các sinh vật nhỏ bé, những anh hùng thầm lặng. Ở một góc nhìn khác, có những sinh vật nhỏ bé nhưng có sức ảnh hưởng to lớn đến hệ sinh thái hoang mạc. Hãy nhìn vào đàn bọ cánh cứng Namib, những nhà khoa học tự nhiên của thế giới côn trùng. Chúng đứng thẳng trên cát vào sáng sớm, sử dụng chiếc mai cứng để hứng từng giọt sương nhỏ li ti từ không khí, rồi chuyển những giọt nước đó xuống miệng. Những loài kiến hoang mạc lại gây ấn tượng bằng sự tổ chức phi thường. Chúng xây dựng tổ dưới lòng đất, nơi nhiệt độ ổn định hơn so với bề mặt nóng bỏng. Đàn kiến này không chỉ tồn tại mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc phân hủy xác động vật và thực vật, trả lại chất dinh dưỡng cho đất. Và đừng quên, loài nhện đua cát Namib với đôi chân dài mảnh mai, có khả năng lăn như bánh xe để trốn khỏi kẻ thù. Chúng không chỉ nhanh nhẹn mà còn vô cùng khéo léo trong việc tìm thức ăn và bảo vệ tổ. Nhìn bề ngoài, hoang mạc châu Phi có vẻ như một vùng đất không thể sinh sống. Nhưng khi đào sâu, chúng ta nhận ra rằng hệ động thực vật tại đây không chỉ là những sinh vật thích nghi với môi trường khắc nghiệt, mà còn là biểu tượng của sức sống mãnh liệt và khả năng chinh phục nghịch cảnh. Những loài thực vật không chỉ mang lại bóng râm và nguồn nước cho động vật, mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc ngăn xói mòn đất và duy trì độ ẩm cho môi trường. Các loài động vật không chỉ tồn tại đơn thuần, mà còn tạo nên sự cân bằng trong chuỗi thức ăn, giữ cho hệ sinh thái hoang mạc luôn bền vững. Từng loài côn trùng nhỏ bé, từng cây bụi gai đơn độc, từng động vật lớn như voi hay linh dương đều là mắt xích không thể thiếu trong bức tranh hoang dã kỳ diệu này. Chúng không chỉ là sinh vật, mà còn là bài học về sự kiên cường và sáng tạo của tự nhiên. Không chỉ động thực vật, con người cũng đã tìm cách sống chung với hoang mạc qua hàng ngàn năm. Người Berber và Touareg là những bộ lạc du mục đã khám phá cách thuần hóa môi trường này, biến nó thành ngôi nhà của họ. Nhưng trong thế giới hiện đại, hoang mạc đang đối mặt với những thách thức lớn hơn. Từ biến đổi khí hậu đến khai thác tài nguyên, chúng ta đang đứng trước câu hỏi: làm sao để bảo vệ hệ sinh thái độc đáo này cho các thế hệ tương lai? Hoang mạc châu Phi không chỉ là nơi sinh sống của hàng triệu sinh vật, mà còn là một phần quan trọng của hành tinh. Chúng đóng vai trò như những máy lọc khí tự nhiên, giúp điều hòa nhiệt độ và bảo vệ sự cân bằng sinh thái toàn cầu. Nhưng hơn cả, hoang mạc là một bài học về sức mạnh của tự nhiên và ý chí sống còn. Dù khó khăn đến đâu, sự sống vẫn luôn tìm cách vươn lên, phát triển và tồn tại.